Rồi chiếc Infiniti QX60 này chuẩn bị làm thắng trước thắng sau thay dĩa luôn. Giờ chút mở ra cho các bạn coi nha. 2016 QX60 front and rear brakes replacement. Rồi, nhưng mà trước thì cong rồi. The front rollers are warped. The rear rollers already touched the metals. This vehicle is gorgeous. Rồi, let's go. Alright, let's go. Do the work. Rồi, bây giờ mở bánh xe ra. This is a demonstration only. This is showing you how to do front and rear brake rollers and pads. I have a different way of doing it. My mechanic has a different way of doing it. I know yourself has a different way of doing it. Always wear your goggles and gloves for safety. And don't forget, always follow manufacturer guidelines. And don't forget to leave any comments below. Thank you for watching the video. Chính rồi. 22. 22mm caliber bracket. Đấy quá hả? Sao? As you can see, this brake rotor is very rusty, and also the caliper bracket is also rusty. I always clean it with the wire brush around the hub, and also the slice area where the shim. Also the caliper pistons, I squeeze them with the C-clamp against with the old brake pad, so that way it's all coming in evenly both sides. Vậy mới đây các bạn. Cái dĩa với bố xong rồi cái mình xịt cái brake cleaner vô cho nó sạch cho người ta. Tại nó có cái lớp mỡ dầu nó để lên để đừng cho dĩa bị sét á. Người Bà làm gì vậy? cái bóng đèn mà nó đèn bà lấy ra rồi đưa cho mình tưởng bóng đèn mới. You can use solvent brake cleaner, warm water with soap. I normally just use brake cleaner, it's easier. Just don't wipe it off with dirty rags. You can leave any contaminants onto the rotor surface. Xịt cái đó vô không cần lau vậy đó, để cho tự động nó khô thôi. Lau cái mà vẽ của mình nó dơ, nó có chất này kia nó bám vô rồi không tốt. Đây chai brake cleaner nha các bạn. Alright, the slide is very important. Because that slide needs to free the brake pads, because if you don't loop them with grease, it will give you trouble later on. I always clean it with a wire brush around, get the old shim out. If it has a new shim, I would like to put a new shim in, and that way it's all nice and clean. Depends on how you do it. Every mechanic does a different way. I do a different way, you do a different way, and this technician is doing a different way. Đơn giản như thôi, bên đây đằng sau thì bên kia làm cũng giống vậy thôi. Quan trọng nhất là làm phải ship mấy con ốc thì quên. Quan trọng nhất.
till 5 o'clock. Yeah, yeah, no problem. Thank you, see you, bye. Rồi gắn vô các bạn coi nha, để ý nha, nó có cái lưỡi gà này nè nha, nó phải nằm như vậy đó, chứ không thôi là nó vô trong đó nó bị kẹt. Sao thì cũng vậy thôi. Con heo dầu này, caliber này là mình phải ém vô bằng cái đồ ém của piston á, chứ không thôi gắn vô không được. Và trước khi ém là phải mở cái nắp cái bình nhớt thắng. Nãy anh ém rồi mà mình không có quay cho các bạn coi, nó ém vô thì nó thụt vô túi trong vậy đó. Bằng cái cây này nha. Cây này nó vậy rồi, bỏ cái bố thắng vô mình chịu đó là nó ém nó vô thôi, dặn vô thôi nha các bạn. Đó, vậy đó. Lại dealer có. Này gọi là miếng sim nha các bạn. Có nhiều khi ba cái đồ tàu lao gắn vô nó không có vừa, đồ made in China Trung Quốc á, còn điều riêng của nó là như vậy, nó bị xét hết rồi. Cái bộ bố thắng mới thì nó có sẵn đó, mình làm mình thay luôn cho người ta thôi, xài đồ riêng hơn. Nhưng mà khách họ nhìn cái đó, ủa sao cái đó mới mà sao không gắn vô cho người ta, đó nó khổ vậy đó. Thôi kệ, mất thời gian có mấy phút rồi gắn vô cho người ta thôi, trừ khi nào mà gắn vô không được thì xài lại cái cũ. Thấy cái zin nó còn good hơn cái đó phải rồi. Ừ, cái ba cái đồ đó ngộ quá, nó không bao giờ vừa đó. Nhưng mà cái bố nó đè lên thì chắc có hy vọng nó nằm giữ lại, nó sụp xịt. Bên kia, bên đây cũng vậy, bên kia cũng vậy, cũng bỏ nó lò vô cái slide. Có đầy đủ nghề đó. Nó mới bị rồi, có khi cuối cùng phải xài lại cái miếng cũ à. Nãy bên kia thay mà đó. Đó. Rồi bên đây xong. Bên đây cũng xong. Cái sau này không dễ đâu, sau này nó khó hơn. Xét hết rồi, caliber xét hết rồi. Nè, chừng đi cái tay á. Rồi sao lóc rồi? Không sao lóc rồi. Nước nó miếng mặn vậy. Bị người ta mới bị á. Tháng đầu tiên rồi, bắt đầu tháng thứ hai cái ngày là bị chết rồi. Uống này là bị chết. Nóng luôn hả? Dạ, cái người của mình đó. Ghê quá hả? Mà anh đứng ra ngoài lạnh, anh trời lạnh rồi nào mà anh không có mặc cái áo anh vẫn thấy ấm. Nó nóng á. Ghê vậy hả? Có người thì bị đi gì. Chóng mặt. Chóng mặt. Nhưng mà hết cái không sao. Ngày thứ nhất, ngày thứ hai không sao, bắt đầu ngày thứ ba mới bị. Nhưng mà bên tới mấy ngày luôn. đó là hết. Nó bình thường lại. Nó bình thường lại.
nó bình thường vậy. Và tới giờ phải một nghe bên còn còn cái xe bên tới sát thôi. Lý do tại là cái slide á, nó không có nhả, nó không đều. mỗi lần chích vô á có không thì bị thắng dĩa kìa, vậy thì sao chạy trời, vậy mà chạy hay vậy ta. Còn cái phần trong này là cái thắng chân, cái thắng phạt kinh, nó bó vô trên hai bên. Cái lỗ đó là cái lỗ để chỉnh thắng phạt kinh nha các bạn. Cái lỗ đó nó có cái cao su đây, nó nằm vậy nè. Đó, một chút mình lấy ra, rồi lấy ra sao gắn vô trở lại như vậy, rất là đơn giản. bao nhiêu tiền vậy? Vì mình phải cạo mấy cái xếp ra các bạn, vì nó làm cho cái bố thắng nó bị bó quá, bị bóp quá. Treo gửi tiền ở đây. Rồi mình bỏ cái bố thắng chung vô cái slide luôn các bạn, rồi mình cho nó vô cuộn lượt luôn, nó mới dễ. Rồi siết cứng lại ốc của cái bracket nha. Rồi xong. Đẹp đẽ sạch sẽ, mình xịt lại cái brake cleaner nha các bạn. Nó có dính cái mình cầm á, lại cho nó sạch luôn. Ba cái thắng đủ nãy giờ đi làm ở đâu hết rồi. Chỉ nhóc cà tôn á. Đó 22 thôi, 19 ốc 19 ly nha các bạn. Lon chứ. Đây thì đều, hai bên đều. Diệp. Xe này ở vùng nọt mới có 40.000 mao mà xét hết trơn. Đây bô nè. Thôi dùng tiếp có muối là lạnh là không có thích rồi.
caliper. Mình nhiều kiểu để làm á. Em có nhiều loại piston nó bằng nhựa á, coi chừng cái này bằng sắt không sao. Dứt nó vừa cái thẻ đó hay vậy ta. Nãy giờ không bấm record cha. Rồi bây giờ siết mấy bộ lon vô lại. Tụi nó rào mở luôn rồi. Rồi sắp xịt cleanser lại cho nó sạch. Rồi em nào em nấy đẹp hết rồi. Some wheels and tires are not rotatable, so just have to pay attention to the size, because sometimes the front are smaller than the back, and when you put all those nut nuts on, make sure you torque them to vehicle specs. Even though you can see this mechanic, he just used the air gun to tighten the nut nuts, which is okay. Sometimes works, sometimes doesn't work. If it caused the warpage in the rotors itself later, then you know what happens, because he didn't tighten it evenly. So always use the torque stick if you have one. If not, most vehicles average about between 75 to 85 foot-pound. If you an experienced mechanic, you can adjust the air gun to the minimum or the maximum of the air pressure going to that air gun, because you're used to it. So in this case, I think he turned the knob all the way down, but sometimes depend on the gun. If it's a smaller gun, you have to turn all the way to max. If it's a bigger gun, you turn the lever for the air pressure low. That way you're not over tightening the nut nuts. Alright guys, almost done. No matter how good you are, always make sure those nut nuts are tight. Any nuts and bolts that you remove, always remember to tighten it, because silly accidents can happen. So please aware of that. Alright guys, precaution, warning. Before you start up the vehicle, make sure you pump the brake pedal at least 5 times to build up the pressure in the master cylinder. And also top off the brake fluid if it's low. Rồi bây giờ xong rồi các bạn.
Giờ mình hạ xuống rồi, mình phải đạp bằng đạp khoảng 4-5 lần cho bằng đạp nó cứng lại. Rồi mình check nhớt thắng lại cho nó đủ, rồi mình chạy thử xe. Rồi, đến đây là chấm dứt. Hẹn gặp lại các bạn video kỳ tới. Xin chào, bye bye.